một hồi xuống mương mò tôm mà thấy nổi lình bình là hiểu nha anh chị. Chuẩn bị đi mò tôm nè, bây giờ là ăn xài đó. Thằng nào cũng bụng yếu không mà. Nước là chưa có lên nha, nước bây giờ còn cao lắm cho nên là giờ phải đợi nha mấy cả nhà. Nó ăn với muối sặc nè. Mấy chị thấy à, cái muối sặc này có hột to có là hột nhuyễn có là chấm bánh tráng hải sản rồi hồi tính đem theo ăn tôm cái nhà, nặng miếng chanh là ăn tôm nha. Bây giờ thì đem theo ăn xài nè, ngon lắm nha cả nhà. Nhưng mà có điều nó sẽ hơi cay nha, với lại nó dễ sặc này, ăn với mặn là bao sặc luôn á. Này người ta có hũ 100g, 200g, 500g cho mình lựa chọn đó nha. Cả nhà ai cần thì tham khảo là cái hũ này mua chắc ăn cả năm trời chưa hết nữa, ngon lắm nha cả nhà.